Đó chính là Cương sử dụng Hotate cộng với lại nhum biển. Mà nếu mà nó khô thì nó có thay đổi gì không anh? Nó có ảnh hưởng gì không anh? Nó sẽ bị thiếu nước. Ok. Mùi rất là gợi cảm. Nhưng mà nó còn tươi lắm ha. Nhưng mà cái này người ta nhập vô làm sao mà nó còn sống được hơn ha? Cái này là chào đón các bạn đã quay trở lại với kênh của Eddie Cương Nguyễn. Mong muốn của tôi là chia sẻ kiến thức và mang lại giá trị cho mọi người. Hôm nay tại gian bếp của Eddie sẽ có một vị khách rất là đặc biệt. Vậy vị khách đó là ai? Chúng ta cùng chào đón nhé. Hello sếp. Xin chào anh Cương. Xin giới thiệu với các bạn, đây là Tommy. Tommy là một đầu bếp trẻ hiện đang theo phong cách châu Âu hiện đại. Hiện Tommy là bếp trưởng của nhà hàng Ista Eatery. Ngày hôm nay thì Tommy đến đây với mục đích là giao lưu chia sẻ về cái ẩm thực Nhật của Cương. Hôm nay Tommy đã đến đây và Tommy đã có idea về món ăn ngày hôm nay chưa ha? Cảm ơn anh Cương. Trước tiên thì Tom rất là bất ngờ với lại cái món quà của anh Cương ngày hôm nay. Nói về cái ý tưởng ngày hôm nay á, thì Tom sẽ làm một món rất là đơn giản, bởi vì cái nguyên vật liệu á, nó đã rất là tốt rồi, nó đã rất là ngon rồi, thì Tom không muốn làm quá nhiều về cái nguyên vật liệu này nữa. Ngày hôm nay Cương sẽ mang đến cho quý vị một cái món, đó chính là Cương sử dụng Hotate cộng với lại nhum biển. Và chúng ta bắt đầu làm. Ok. Right, Let's sure. do it. Tin là mình phải cover cái này lại đúng không anh? Đúng rồi, cái này thì luôn luôn nó có giá trị mà, cho nên mình luôn luôn mình cover nó lại ha. Là nó đã bị khô đúng không anh? Đúng rồi. Dạ. Mà nếu mà nó khô thì nó có thay đổi gì không anh? Nó có ảnh hưởng gì không anh? Nó sẽ bị thiếu nước. Ok. Bây giờ nguyên liệu này mình sẽ để qua một bên trước, sau đó mình sẽ sơ chế con nhum nè ha. Để mà sơ chế con nhum này thì mình phải cần một cái thau nước đúng không anh? Mình cần thau nước nha. Rồi. Thứ hai nữa là mình cần nhận tay Tom. Ok. Rồi. Thì bây giờ Tom sẽ cắt cái con nhum này ra. Rồi. Ở đây nè là nó sẽ có một cái răng của nó. Thì mình sẽ cắt từ bên trong, mình cắt nó ra ngoài để mà mình tránh mình cắt dính cái trứng của nó. Rồi, bây giờ Tom sẽ cắt nó ra. Nó rất là cứng nha các bạn. Tom có bị cái gai đâm trúng bao giờ chưa? Đúng rồi. Từ lúc mà trước đây á, lúc mà Tom làm ở một cái cửa hàng hải sản của Pháp á, thì có một lần mà sơ chế nhum á, Tom không có mang cái bao tay này. Thì sau khi mà Tom về á, ngay tại lúc đó mình không có cảm thấy mình đau lắm đâu. Nhưng mà lúc mà về á, thì cảm thấy rất là nhức. Và Tom coi lại thì nó rất là nhiều lỗ ở trên tay Tom. Đó. Thì cái này nó cái gai của nó rất là độc, cho nên là mình phải hết sức cẩn thận. Thật ra là chắc cũng đau đó, nhưng mà chắc nhà hàng bữa đó nó đông dữ rồi cho nên là mất cảm giác đau luôn. Rồi bây giờ Tom sẽ đưa qua cho con này cái trứng của nó rất là đẹp nhiều. quá vậy ta, bự luôn á, thật sự là rất là ngon luôn. Thì bây giờ những con này á, là mình chỉ cần rửa sơ nó qua nước, mình múc nó ra là mình đã ăn được rồi. Đó, đó các bạn có thấy không, con nhum nó rất là nhiều trứng luôn, mùi rất là gợi cảm. Anh Cương có thể là Cương sẽ chế tiếp tục nấu cái này được không? Ok. Cái chuyện này nó làm anh nhớ tới một cuộc thi mà hai anh em mình đã từng đi thi á Tom. Đúng rồi, cái đó lúc là đó không có nước luôn Tom à. Tom kể cho anh nghe đi, lúc đó không có nước Tom làm sao? Tại vì Tom đứng tuốt bên Hậu Giang với anh đứng ở Tiền Giang không à? Đúng rồi, thứ nhất đó là lúc đó Tom cắt nó ra, mà lúc đó ban giám khảo đứng ở trước mặt Tom về nè, nhìn coi là mình làm con nhum nó như thế nào. Thì lúc đó Tom nghĩ trong đầu Tom là chết cha. Thì bây giờ mà lúc đó có thấy cái dĩa nhum của ông Quyết trong tủ lạnh không? Lúc đó là Tom có thấy. Thôi cho qua đi ha. Thôi cho qua đi. Ok. Thì mình sẽ lắc cho đến khi mà cái tất cả các cái cát này nó ra, anh thấy không? Là mình càng lắc là
là cái này nó sẽ càng ra. Thì tốt nhất là cái vòi nước đó nha các bạn. Thì có cái vòi nước á là nó sẽ xạ mạnh, thì các bạn đừng có lo cái vòi nước nó sẽ damage cái nó sẽ gì rồi làm hư cái trứng nhum. Tại vì cái trứng nhum ngon nó sẽ rất là chắc, trừ khi các bạn chọc thẳng nó vô như vậy á. Tức là chọc thẳng nó vô thì cái trứng nhum nó bị bể thôi. Cái điều này làm Cương nhớ tới là cách mà mình sơ chế cá của người Nhật luôn ha. Còn các bạn muốn biết là sơ chế cá như thế nào á, coi lại cái tập trước. Nhớ like và subscribe nha. Ok. Rồi anh Cương có muốn thử một con không? Yeah, why not? Ok. Vậy thì bây giờ Tom cắt cái lưỡi của nó ra rồi thì mình sẽ cắt nó theo cái đường như vậy thôi. Ok. Ok. Rồi trong thời gian mà anh Cương ấy cái đó thì Tom sẽ lấy cái lưỡi của nó ra. Anh Cương cho em mượn cái kéo được không? Rồi, no problem. Rồi bây giờ tại vì á là cái này nó quá cao nè, cho nên là khi mà mình múc nó ra nó rất là khó múc, cho nên là mình sẽ cắt bớt, nhưng mà mình sẽ không có cắt vô cái lưỡi của nó, cái lưỡi của nó mình sẽ cắt ở bên cạnh này thôi. Đó. Rồi. Nó cũng tương đối rồi đó. Rồi. Cảm ơn anh Cương. Rồi. Thì bây giờ nè, như là các bạn thấy á, là ở bên trong mình sẽ múc từ bên trong mình múc ra. Đó, tức là mình sẽ múc từ bên trong này mình múc ra và mình sẽ gạt một lần một luôn. Tức là gạt để cái lưỡi nó rơi ra thôi. Đó. Thì như là Tom thì Tom chỉ chuyên nấu sao thôi. Con của Tom cái màu đẹp quá, con của anh đang thù lùi vậy? Cái này phải hên xui nữa hả? Không phải, tại vì người đẹp trai nó What the hell? Đó. It's so sweet man. Hiểu tại sao kêu là nhum sữa rồi mấy bạn ơi. Cái vị ngọt của khi nó. mà ăn vào nó, các bạn biết con hàu sữa không? Khi mà các bạn ăn vào nó khi mà đụng trúng cái phần bụng của nó tiết ra một cái chất mà nó hơi milky một chút xíu á, thì con nhum này nó cũng y chang như vậy ha, nhưng mà cái vị của nó thiên về hương vị biển hơn. Wow, good quá. Đó, thì bây giờ mình sẽ cắt cái vỏ của con nhum nó đẹp như vậy nè, xíu nữa mình sẽ đặt nó lên, xong rồi mình sẽ làm một cái đĩa của nó luôn. Giống trái dừa mà có gai quá ha. Really good man. Sau khi sơ chế xong phần nhum này rồi, chúng ta sẽ bước qua phần chế biến nha. Chúng ta sẽ làm phần nhum của anh trước nha. Ok. Món của anh là nó sẽ có hotate. Ok. Hotate là con sò đẹp. Sò đẹp cái gì? Đây là con sò đẹp nha. Con này là nó còn sống luôn đúng không anh? Nó còn đang đậu đại luôn nè. Đúng rồi. Wow. Sao con này nó hên là nó bóc con nào là con nó còn làm đại, con của tôi nó ngủm được hồi nào rồi. Nhưng mà nó còn tươi lắm ha. Nhưng mà cái này người ta nhập vô làm sao mà nó còn sống được hơn ha? Cái này là bí mật nha. Ok. Trước hết mình sẽ sơ chế nó ha. Ok. Sơ chế nó cũng rất là đơn giản, đó là mình sử dụng con dao của mình đó, cắt hai đầu nó cho nó tách lìa ra. Khi mà Tom làm á, Tom nhớ là mình hơi kéo nó từ từ thôi, từ từ. Và rồi, khi mà mình kéo, mình chỉ kéo một đường một thôi, mình không cắt nó. Rồi Tom hiểu rồi. Mình không cắt nó. Rồi. Got it. Đó là lý do như cái lý do mà con dao của bếp Nhật đó Tom, cái phần lưỡi của nó sẽ nặng hơn cái phần trán. Lý do là họ chỉ thu. Còn bên bếp Âu của Tom á là cái phần trán nó sẽ phần nặng hơn cái phần lưỡi, đúng không? Đúng rồi. Lý do là họ cắt như thế này. Đúng rồi. Dạ right. Còn cái này là phần lưỡi nó nặng hơn phần trán. Đúng. Phần lưỡi nó luôn nặng hơn phần trán. Đó, Tom mình dislike. Đó, mình sẽ lấy được một phần trước, phần còn lại thì dễ rồi, Tom biết phải làm gì rồi, đúng không? Như là nó cũng dính hơi nhiều thịt đúng không? Không sao đâu, Rồi, ok. Phần này cũng vậy, mình vừa phu nè, mình phu, sau đó phần dao này nè,
mình cứ slide nó về. Có những cái con sò điệp á mà nó có cái rô, nó có cái trứng hay là cái gan của nó. Sao con này không có ta? Con này nó không có gan hả? Nó có cái gọi là cái rô, nó giống như là màu cam á anh. Đúng rồi, cái đó là theo mùa Tom ơi. Nó là theo mùa hả? Đúng rồi. Bởi mùa nào nó sẽ có rô. Có mùa nó có rô, có mùa nó không có rô. Nhưng mà mùa nào nó sẽ có anh hả? Mùa sinh sản nha Tom. Phần lips này mình có thể giữ lại và mình làm. Đây nè, nó có cái rô của nó nè. Đó phần rô gì. Em lại may nữa rồi. Nó nằm ở trong cái bụng của nó luôn nè. Anh lại không có rô. Vậy là cái con này nó hư nè. chưa tới mùa sinh sản mà nó đã nó quá hư rồi. Hư nè. Rồi bây giờ thì mình sẽ cho nó vô nước đá với muối nha. Mình cho vô làm gì ạ? Để cho nó lạnh lại và đồng thời mình cũng clean được cái phần mà nó nhớt ở ngoài. Tức là mình rửa nó là chính. Mà mình quickly thôi, đúng rồi. Rồi tiếp theo mình cần giấy thấm khô. Mình sẽ thấm khô. Ok, mình thấm chung đi. Ok. Đây nè. Ok. Phát khô nó ha. Mình sẽ slide con hotate này ra làm đôi nha. Ok. Ok. Tiếp theo cái phần mà làm đôi đó Tom sẽ slide nó ngay làm đôi nữa nhưng mà không có làm nó đứt nha. Tom slide tới đây thôi. Ok. Tom đè xuống, Tom thấy nó còn moving không? Tom thấy nó còn hơi giật cái thớ cơ của nó đúng không? Yeah. Đó là con hotate nó còn sống, nó là như vậy đó các bạn. Tiếp theo ở đây là anh đã có cái phần mà cơm sushi. Ở đây là anh có sẵn một chén giấm. Chén giấm này là giấm gạo bình thường hả? Giấm gạo của Nhật nha. Ok. Cái hand của Tom là đã rửa rồi đúng không? Đúng rồi. Rồi ok. Mình sẽ tiếp vô một chút xíu nước chấm như thế này. Và mình xoa đều tay. Xoa đều tay nha. Bôi lên. Không. Okay. Nó hơi ẩm như thế này thôi. Nó có dầu không thì sao mà nó bóng vậy? Không, do cái loại giấm này nó là như vậy ha. Ok. Quên, mình sẽ làm cái phần quan trọng đó là mình mài wasabi thôi ha. Wow. Thôi có thể là em làm đi. Ok. Sẽ hướng dẫn cho Tom. Mình sẽ mài đi cái phần em sẽ bào đi cái phần gốc này thôi ha. Không bào hết, chỉ bào ngay cái chỗ mà mình cần phải mài để mà vừa đủ thôi. Yes sir. Vừa đủ 4 miếng thôi nha. Yes sir. Là gọt cái vỏ nó ra luôn. Gọt vỏ luôn. Cái này thì mình có cách mài ấy không? Mình hay sẽ là mài theo white stock nha. Ok. Ví dụ như là khi mà mình mài cái này nè, cái lực của mình đó là lực handshake, không quá nhẹ và cũng không quá mạnh. Nhẹ quá thì mình cũng không có extract được bao nhiêu. Tom có thể thấy, cái này Tom có thể thấy ha. Còn mà mạnh quá thì cái cây wasabi mình nó gãy, nó uống ha. Mình cứ mài như thế này. Wow. Cái này là Tom chỉ thấy ở trên TV thôi nha các bạn. Wow. Nó có cái vị ngọt nha các bạn. Mà cái vị, cái hương thơm của nó không hề giống với lại cái wasabi mà mình ăn ở ngoài. Không hề giống một chút xíu nào hết. Một trời một vực đúng không Tom? Tức là nó không phải là nó cay cái kiểu giống như là hỗn thẳng lên trên não mình. Đúng. Mà nó cay rất là nhẹ mà. Đây. Đúng rồi. Đúng không? Nó stop ngay cái mũi của mình. Và cái lưỡi của mình á, tức là nó cảm nhận theo cái layer yes. of flavor. Và nó theo thời gian. Đúng rồi. Và bây giờ Tom vẫn cảm nhận được nó ngay đầu lưỡi. Exactly. Và đặc biệt á, vậy hả? Giỡn không? Vui quá. Bây giờ mình thử cái món sushi của anh như thế nào nha Tom. Ok.
Trước hết sai rồi, nó vẫn còn dính đó đúng không? Nó dính rất là lâu. Ok. Nhưng mà cái này á, là nhiều người ta không biết, người ta chỉ lấy nước thường thôi. Đó là sai lầm của rất là nhiều đầu bếp ở Việt Nam. Họ chỉ sử dụng nước thường thôi. Có to. Oh, now you know. Rồi, trước hết cái lượng mà cơm của mình á, nó rơi vào khoảng 16 cho tới 18 gram tùy thuộc theo nam, nữ, giới tính, người già, người trẻ. Cái này Tom chơi được. Riêng anh á là 16 gram. Bóc về nè, nó là bao nhiêu? 15 thôi, thêm miếng nữa thành 16. Đây 16 này. Tôm nắng như thế này, xoay nó theo hình viên đạn và lúc nào cũng úp. Rồi. Xoay ha, xoay nó. Ok, xoay. Sau đó nguyên vật liệu của mình. Ok, tay anh bị miễn nhiễm với lại cơm sushi rồi. Tiếp theo, nguyên vật liệu của mình sẽ cầm lên tay trái nha. Nếu như mà tay em dính á, em có thể thấm thêm một miếng nữa. Đang định hỏi luôn. Yes. Rồi. Đỡ hơn chưa? Ok. Rồi. Umami rồi đó. Cầm ha. Sau đó ngón trỏ của tay phải lấy một miếng wasabi, không quá nhiều nha. Rồi, Tom sẽ chọc bỏ vào đây ha. Tiếp theo, cái thâm của tay trái nè, mình ấn một lỗ. Mình ấn để tạo cái air hole ở đây. Ok. Để khi mà mình ăn vào á, nó tan luôn. Yes chef. Ok. Sau đó mình sẽ tạo cái hình dạng nó lại. Tạo hình dạng nó lại. Yes. Dùng cái ngón này nè, ấn một lỗ thêm nữa. Ha. Ok. Sau đó mình lật lại. Ok. Tiếp theo mình dùng ngón này để đến đây, ngón cái này giữ cho cơm đừng chạy ra ngoài. Ha. 1, Yes chef. 2 để cho nó ôm hai bên nè, ôm hai bên. 2, 3, 4, xoay lại 180 độ nha. Wow. Tiếp tục những bước như vậy mình làm tiếp theo. Và con hotate này nó bự quá Tom ha. Rồi, mình sẽ cho lên trên đây. Tức là mình sẽ cho anh hotate nó ôm vô luôn đúng không? Đúng rồi, ôm vào và nó có hình thành công như thế này ha. Ok chef. Rồi, mình sẽ điều chỉnh sơ lại cho Tom nha. Là hai ngón này lên trên hả? 2 hoặc 1 cũng được, nhưng mà anh quen 2 hơn. Như thế này. Rồi, tiếp theo mình làm cái phần còn lại cho xong luôn ha Tom ha. Ok chef. Rồi. Rồi sau đó anh sẽ cho phần nhum lên trên nha. Yes chef. Wow. Rồi sau cùng là mình cho chút xíu unagi sauce vào thôi là được rồi. Anh cũng nghĩ là mình có nên cho một chút xíu màu hành lá hay là hành baro hay là cái gì lên trên cho nó đẹp hơn không? Để mình thử mình cho chút hành lá coi cái mùi vị như thế nào nha. Ok. Và bây giờ là anh đã làm xong cái món hotate uni này rồi. Wow. Tom cảm thấy như thế nào? Em thấy đói bụng quá này. Vậy là Cương đã hoàn thành món ăn của mình rồi. Còn về Tommy, Tommy sẽ làm món gì tiếp theo đây? Hẹn gặp lại các bạn ở video sau. Nhớ like, subscribe và share kênh của Cương nha. Mọi thắc mắc về món ăn ngày hôm nay các bạn có thể để lại phần comment bên dưới. Hẹn gặp lại các bạn ở video sau. Hẹn gặp lại các bạn.